Triệu Lệ Dĩnh ra sân bay bị fan nhìn thấy và trở thành chủ đề nóng trên mạng xã hội. Buổi sáng hôm ấy, sân bay Thượng Hải như mọi ngày đều tấp nập người qua lại, tiếng loa thông báo vang đều, từng đoàn hành khách kéo hành lý nối đuôi nhau. Không ai nghĩ rằng chỉ vài phút sau, nơi này sẽ trở thành tâm điểm của mạng xã hội, tất cả chỉ vì sự xuất hiện hoàn toàn bất ngờ của một người, Triệu Lệ Dĩnh, nữ diễn viên đình đám, nổi tiếng kín đáo và luôn giữ phong thái bình lặng, đã bất ngờ xuất hiện ở sảnh quốc tế, khiến cả sân bay như đứng hình trong vài giây. Gương mặt nhỏ nhắn, đôi mắt sáng và phong thái giản dị mà thanh lịch của cô lập tức thu hút sự chú ý của những người xung quanh. Ban đầu chỉ có vài người nhận ra, nhưng trong vòng chưa tới 1 phút, tin đồn hình như là Triệu Lệ Dĩnh đã lan khắp khu vực như một cơn sóng nhỏ đang dần dâng cao. Triệu Lệ Dĩnh hôm đó mặc một chiếc áo thun trắng đơn giản, khoác một chiếc jacket mỏng màu xám, chiếc mũ lưỡi chai đen che bớt đi nửa gương mặt nhưng vẫn không thể che giấu khí chất đặc trưng khiến ai cũng phải nhìn thêm lần nữa. Cô đeo tai nghe, kéo vali bước đi nhẹ nhàng, toát lên vẻ bình yên ít thấy giữa thế giới ồn ào của giới giải trí. Nhưng bình yên ấy kéo dài không lâu, một fan trẻ tuổi tình cờ nhìn thấy và hét lên nho nhỏ, là chị Lệ Dĩnh phải không? Câu nói ấy giống như tia lửa châm vào đám cỏ khô. Chỉ trong tích tắc, mọi ánh mắt đều đổ dồn về phía cô, và dòng người như chậm lại. Chưa đầy 5 phút sau, một nhóm fan tụ tập xung quanh, nhưng rất trật tự, vừa bất ngờ vừa xúc động, nhiều người không dám tiến lại gần, chỉ đứng từ xa giơ điện thoại lên chụp vài tấm hình mờ. Triệu Lệ Dĩnh nhận ra có người chú ý, nhưng thay vì tỏ ra lúng túng, cô chỉ khẽ mỉm cười và gật đầu chào, nụ cười nhẹ, như gió xuân lướt qua, đủ khiến các fan rung động cả ngày. Những bức ảnh đầu tiên được đăng lên Weibo ngay lập tức gây báo. Chỉ sau 20 phút, cụm từ Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại sân bay leo thẳng lên hot search. Không ai biết cô đi đâu, đến đâu, nhưng tất cả đều tò mò. Nhiều blogger nhanh chóng tổng hợp hình ảnh, đăng bài phân tích phong cách thời trang sân bay của cô. Có người tấm tắc khen sự trẻ trung của cô, có người chú ý đến đôi mắt trong trẻo và thần thái tràn đầy năng lượng, điều cho thấy cô đang ở thời kỳ ổn định nhất của sự nghiệp và cuộc sống. Trong lúc đó tại sân bay, fan hâm mộ bắt đầu mạnh dạn hơn. Một bé gái khoảng 10 tuổi được mẹ dắt theo rụt rè đến xin chữ ký. Triệu Lệ Dĩnh cúi xuống, nở một nụ cười ấm áp, cháu thích xem phim nào của cô? Bé gái đỏ mặt trả lời, Hữu Phỉ, và cả Hoa Thiên Cốt nữa. Nghe vậy, Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng xoa đầu bé, ký tên lên cuốn sổ nhỏ, rồi cúi chào hai mẹ con. Khoảnh khắc ấy, những người xung quanh đều không giấu nổi xúc động, hiếm có ngôi sao nào giữ được sự dịu dàng và gần gũi như vậy sau hơn 10 năm nổi tiếng. Song, chính những khoảnh khắc giản dị đó lại khiến mạng xã hội như phát cuồng. Một số blogger chuyên theo dõi sao Hoa ngữ lập tức đăng hàng loạt bài phân tích, Lệ Dĩnh liệu có chuyến đi bí mật? Có phải cô đang chuẩn bị cho dự án mới hay đây là chuyến du lịch ngắn trước lịch trình quay phim? Người hâm mộ tranh luận không ngừng, mỗi người một giả thuyết. Càng đáng chú ý hơn là một đoạn video dài 12 giây ghi lại khoảnh khắc Triệu Lệ Dĩnh nhẹ nhàng cúi đầu khi đi ngang qua đám đông. Không có trợ lý che chắn, không kèn trống, không ồn ào. Chỉ là một người phụ nữ với nụ cười dịu dàng đang lướt qua giữa biển người. Video ấy được lan truyền chóng mặt với tốc độ chóng mặt, hàng triệu lượt xem chỉ trong buổi sáng. Trong phần bình luận, nhiều người xúc động, giản dị nhưng vẫn tỏa sáng. Chị ấy không cần cố gắng gì cả, cũng đủ để hot search nổ tung. Đây là đẳng cấp của minh tinh thật sự, nhưng sự bùng nổ chưa kết thúc. Gần trưa, một nhân viên sân bay ghi lại cảnh Triệu Lệ Dĩnh ngồi đợi chuyến bay ở khu vực VIP đọc sách trong im lặng, ánh sáng chiếu lên nửa gương mặt cô, khiến cô trông vừa mơ màng vừa điềm tĩnh. Tấm ảnh được chụp từ xa, nhưng khi đăng lên Weibo, nó lập tức trở thành biểu tượng cho nữ thần thanh khiết, một vẻ đẹp không phô trương, không ồn ào nhưng khiến ai cũng phải ngoái nhìn. Những trang truyền thông lớn cũng bắt đầu đưa tin Triệu Lệ Dĩnh tại sân bay khí chất khó ai sánh bằng, không cần trang điểm cầu kỳ, Triệu Lệ Dĩnh vẫn làm mạng xã hội bùng nổ. Bài viết được chia sẻ với tốc độ chóng mặt chứng minh sức ảnh hưởng mạnh mẽ của cô trong giới giải trí Hoa ngữ. Đến chiều, khi chuyến bay của cô chuẩn bị cất cánh, fan đứng bên ngoài khu vực an ninh đồng loạt vẫy tay chào. Triệu Lệ Dĩnh quay lại, khẽ cúi đầu lần nữa như lời cảm ơn và bước vào bên trong. Chiếc bóng nhỏ nhắn ấy dần khuất sau cánh cửa kính, nhưng dư âm thì còn kéo dài mãi trên mạng xã hội suốt cả ngày hôm đó. Nhiều người nói rằng chỉ cần Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện là đủ để hot search rung truyền. Nhưng đối với những người đã dõi theo cô nhiều năm, sự bùng nổ này không chỉ đến từ danh tiếng mà còn từ con người thật của cô, giản dị, dịu dàng, chân thành. Một sự hiện diện nhẹ nhàng nhưng đủ sức khiến cả một ngày của hàng triệu người trở nên sáng hơn. Và thế là, chỉ từ một chuyến ra sân bay bình thường, Triệu Lệ Dĩnh lại một lần nữa chứng minh mình là minh tinh không cần chiêu trò, không cần ồn ào, nhưng vẫn có thể trở thành tâm điểm của mọi ánh nhìn, một cách tự nhiên và đầy thu hút. Buổi sáng hôm ấy, bầu trời Thượng Hải trong vắt một cách lạ thường. Ánh nắng nhẹ nhàng chiếu qua những ô kính lớn của sân bay phố Đông, đổ xuống sàn nhà bóng loáng những mảng sáng như dát vàng. Mọi thứ vẫn vận hành theo nhịp độ ồn ào quen thuộc, tiếng loa thông báo,
tiếng kéo vali, tiếng trẻ con nũng nịu và từng dòng người cuộn chảy như không bao giờ kết thúc. Không ai nghĩ rằng chỉ vài phút sau, nơi đây sẽ trở thành hiện trường của một cơn địa chấn mạng, chỉ vì sự xuất hiện thầm lặng của một người phụ nữ nhỏ nhắn, Triệu Lệ Dĩnh, cái tên đủ để khiến mạng xã hội nóng lên chỉ bằng một mở ngoặc, bước vào khu vực trái chin với phong thái thoải mái nhưng kín đáo. Cô mặc đồ đơn giản đến mức nếu không phải người tinh mắt sẽ rất khó nhận ra đây là một trong những minh tinh được săn đón nhất Hoa ngữ. Chiếc áo thun trắng ôm vừa vặn, chiếc áo khoác bomber màu xám nhẹ, quần jean tối màu và đôi sneaker trắng thoải mái, không trang điểm cầu kỳ, thậm chí còn đeo khẩu trang và đội mũ lưỡi chai đen, nhưng sự hiện diện của cô vẫn có khí chất khó lẫn vào đâu. Lúc ấy vẫn chỉ có vài người thoáng liếc nhìn, nhưng không ai dám xác nhận vì trang phục của cô quá bình dị. Triệu Lệ Dĩnh kéo vali chậm rãi, đôi khi nhìn quanh để xác định khu vực làm thủ tục, cử chỉ nhẹ nhàng, gọn gàng, không chút vội vã. Chính sự bình thản ấy càng khiến cô tỏa ra sức hút đặc biệt như một cơn gió mát giữa sân bay đông đúc. Thế rồi khoảnh khắc bùng nổ đến, rất bất ngờ, rất tự nhiên. Một nữ sinh tầm 18 tuổi kéo tay bạn mình thì thầm, tớ nghĩ kia là Triệu Lệ Dĩnh, câu nói nhỏ như tiếng muỗi nhưng đủ để mọi thứ đổi màu. Người bạn quay lại nhìn, mắt tròn xoe, rồi vô thức đưa tay che miệng. Trong vài giây sau đó, ánh mắt lan truyền từ người này sang người khác, những người xung quanh bắt đầu liếc nhìn nhiều hơn, kỹ hơn, và rồi, một giọng nói hơi run nhưng đầy chắc chắn vang lên, là chị ấy thật đó, như tín hiệu bắt đầu cho cả sân bay chuyển sang chế độ náo động ngầm. Người đứng gần thì cố giữ khoảng cách để không làm phiền, người đứng xa thì giơ điện thoại lên zoom hết mức. Một vài bạn trẻ không kìm được mà bật khóc vì xúc động khi lần đầu gặp thần tượng ngoài đời. Triệu Lệ Dĩnh, vốn tinh tế với sự thay đổi không khí, chỉ hơi dừng bước, khẽ cúi đầu chào và nở một nụ cười mắt cong dịu dàng. Không cần nói gì, chỉ vậy thôi cũng đủ khiến hàng loạt fan choáng váng. Ngay lập tức, Weibo trở nên hỗn loạn, những bức ảnh đầu tiên được đăng với tốc độ tên lửa, và chỉ trong vòng 8 phút từ khóa, Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện tại sân bay, leo lên top hot search. Hàng nghìn bình luận ào tới, khí chất vẫn như ngày nào, không ai mặc đồ đơn giản mà vẫn đẹp đến mức này, chị ấy chỉ đứng thôi mà cũng thành chủ đề nóng. Trong khi đó, tại sân bay, số fan tụ lại quanh cô ngày càng nhiều nhưng vẫn rất ý thức giữ khoảng cách, nhân viên an ninh âm thầm quan sát, còn các paparazzi vốn luôn có mặt ở những nơi như thế, nhanh chóng chen vào những vị trí thuận lợi, nhưng điều thú vị là paparazzi hôm đó không sử dụng ống kính dài hay chụp trộm hỗn loạn. Họ đứng cách xa, kiên nhẫn ghi lại chỉ những khoảnh khắc đẹp như một sự tôn trọng hiếm thấy dành cho Triệu Lệ Dĩnh. Cô tiếp tục di chuyển đến khu vực ký gửi hành lý. Một bé trai khoảng 7 tuổi đi ngang qua, kéo tay mẹ và thì thầm, mẹ ơi, cô kia đẹp quá. Người mẹ nhìn theo rồi bật cười, đó là diễn viên nổi tiếng đấy con. Bé trai lập tức vẫy tay, và Triệu Lệ Dĩnh dù không nghe rõ nhưng vẫn cúi đầu mỉm cười đáp lại. Mọi người xung quanh đều tan chảy trước sự ấm áp ấy. Ngay sau khi hoàn tất thủ tục, cô tiến vào khu vực kiểm tra an ninh. Thay vì được trợ lý vây quanh như bao minh tinh khác, cô đi một mình, tự đặt đồ lên băng chuyền, tự tháo mũ, tháo khẩu trang khi nhân viên yêu cầu kiểm tra. Khoảnh khắc cô tháo khẩu trang, nửa gương mặt thanh tú lộ ra khiến khu vực ấy như sáng bừng. Thêm lần nữa, ánh nắng chiếu xuống đúng lúc, tạo nên một hình ảnh lung linh như trong phim. Một hành khách lớn tuổi đứng gần đó đã thốt lên, đúng là minh tinh thật sự, không cần làm gì cũng tỏa sáng. Sau khi vượt qua khu vực an ninh, Triệu Lệ Dĩnh ngồi trong phòng chờ VIP. Một người đi đường tình cờ chụp lại cảnh cô đang đọc sách. Trong ảnh, cô ngồi dựa lưng vào ghế, ánh mắt tập trung, đôi tay giữ cuốn sách nhẹ nhàng như sợ làm hỏng từng trang giấy. Bờ vai nhỏ, dáng ngồi thanh thoát và vẻ đẹp yên bình ấy khiến tấm ảnh trở thành bức hình triệu tim trên mạng xã hội. Các fan bình luận dần dần, đây đúng là khí chất không thể photoshop được. Cô ấy trông như vừa bước ra từ một câu chuyện cổ tích. Đọc sách giữa sân bay, không thể thanh nhã hơn. Đến khi chuyến bay của cô được gọi, nhiều fan đứng ngoài khu vực đã vẫy tay chào. Triệu Lệ Dĩnh quay lại, nở nụ cười hiền và cúi đầu thật sâu. Hành động nhỏ ấy khiến nhiều người xúc động đến rơi nước mắt. Một số fan thì thầm, dù chị ấy rất nổi tiếng, nhưng luôn khiêm nhường, thật sự đáng yêu. Khi cô bước qua cánh cổng lên máy bay, một nhân viên sân bay đã nói với đồng nghiệp mình, lần nào cô ấy đến cũng rất lễ phép, không ồn ào, không làm khó ai, không phải ngôi sao nào cũng như vậy. Tin tức về lần xuất hiện này tiếp tục nổ tung trong suốt cả buổi chiều. Truyền thông phân tích thời trang, fanpage tổng hợp hình ảnh, blogger đoán lịch trình của cô, còn cư dân mạng thì bàn luận không ngớt về thần thái của nữ diễn viên. Có người hào hứng nói, người nổi tiếng như thế này mới thật sự là minh tinh siêu cấp. Người khác thì viết cô ấy không cố gắng gây chú ý, nhưng sự xuất hiện vẫn đủ khiến cả internet rung chuyển. Và đúng như thế, chỉ cần Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện giữa đời thường, dù im lặng, dù không hành động gì quá đặc biệt, thì sự tồn tại của cô vẫn đủ để biến một ngày bình thường trở thành một ngày đáng nhớ của hàng triệu người. Không cần ồn ào, không cần chiêu trò, chỉ một bóng dáng đơn giản giữa sân bay đã đủ để mạng xã hội bùng nổ.